Mỹ đã tấn công Iran. Nhưng đây có thể không chỉ là một cuộc chiến ở Trung Đông. Iran nằm cạnh eo biển Hormuz, gần 20% lượng dầu thế giới đi qua đó mỗi ngày. Khi khu vực này bất ổn, không chỉ bom đạn phát nổ, toàn bộ hệ thống năng lượng toàn cầu bị định giá lại. Và quốc gia chịu áp lực đầu tiên có thể không phải Iran, mà là Trung Quốc. Nền kinh tế nhập khẩu dầu lớn nhất thế giới, trung tâm sản xuất phụ thuộc vào dòng chảy năng lượng ổn định. Đây không chỉ là một cuộc không kích, đây có thể là một đòn bẩy trong cuộc cạnh tranh chiến lược Mỹ-Trung. Khi một điểm nghẽn toàn cầu bị chạm vào, bàn cờ không còn nằm ở Tehran. Nó nằm ở cán cân quyền lực của thế kỷ 21. Nếu bạn nghĩ đây chỉ là một cuộc xung đột khu vực, có thể bạn đang nhìn sai cách lịch sử đang diễn ra. Mỹ đã tấn công Iran, nhưng tác động lớn nhất của sự kiện này không nằm ở những mục tiêu quân sự bị phá hủy, mà nằm ở một dải nước hẹp rộng chưa đến 40 km tại điểm hẹp nhất, eo biển Hormuz. Khoảng 20 đến 21 triệu thùng dầu mỗi ngày đi qua eo biển này, tương đương gần 20% tổng lượng dầu tiêu thụ toàn cầu. Ngoài dầu thô, khoảng 1/3 lượng khí tự nhiên hóa lỏng giao dịch bằng đường biển trên thế giới cũng đi qua tuyến đường này. Khi khu vực đó bị đặt vào trạng thái xung đột, thị trường năng lượng không chờ đợi một cuộc phong tỏa thực sự. Thị trường phản ứng ngay với khả năng xảy ra gián đoạn. Trong vòng vài giờ sau khi chiến dịch quân sự bắt đầu, hợp đồng dầu Brent giao tháng gần nhất biến động mạnh. Phí bảo hiểm chiến tranh đối với tàu chở dầu qua Vịnh Ba Tư có thể tăng gấp nhiều lần so với mức bình thường. Với một tàu chở dầu siêu lớn có sức chứa khoảng 2 triệu thùng, chi phí bảo hiểm tăng thêm vài trăm nghìn đô la cho mỗi chuyến đi không còn là điều bất thường khi rủi ro chiến tranh được định giá lại. Khi chi phí vận chuyển tăng, giá mỗi thùng dầu đến tay nhà nhập khẩu cũng tăng theo. Trung Quốc hiện là nước nhập khẩu dầu thô lớn nhất thế giới, với khối lượng trung bình khoảng 11 triệu thùng mỗi ngày. Phần lớn trong số đó được vận chuyển bằng đường biển. Chỉ cần giá dầu tăng thêm 10 đô la cho mỗi thùng, chi phí nhập khẩu năng lượng của Trung Quốc có thể tăng thêm hơn 100 triệu đô la mỗi ngày. Trong một tháng, con số đó có thể vượt quá 3 tỷ đô la. Đó là chi phí trực tiếp, chưa tính đến tác động lan tỏa lên giá điện, chi phí sản xuất và giá tiêu dùng. Iran không chỉ là một nguồn cung dầu. Trước khi xung đột leo thang, lượng dầu Iran xuất khẩu ước tính dao động quanh mức 1 đến 1,5 triệu thùng mỗi ngày. Phần lớn được vận chuyển sang châu Á. Nếu nguồn cung này bị gián đoạn hoặc bị siết chặt hơn bởi các biện pháp trừng phạt bổ sung, thị trường sẽ phải tái phân bổ nguồn cung từ các nhà sản xuất khác. Việc tái phân bổ đó hiếm khi diễn ra mà không có chi phí. Eo biển Hormuz là một điểm nghẽn vật lý thực sự. Tại điểm hẹp nhất, hai luồng tàu đi và về chỉ rộng vài km mỗi bên. Hàng chục tàu chở dầu khổng lồ, mỗi tàu có trọng tải hàng trăm nghìn tấn, phải đi qua khu vực này mỗi ngày. Chỉ cần một sự cố quân sự nhỏ, một vụ tấn công bằng máy bay không người lái hay một quả thủy lôi trôi nổi, giao thông hàng hải có thể bị gián đoạn tạm thời. Ngay cả một sự gián đoạn ngắn cũng đủ để làm thị trường phản ứng mạnh. Điều quan trọng là phân biệt giữa thiệt hại vật lý và thiệt hại kỳ vọng. Trong chiến tranh hiện đại, kỳ vọng thường gây tác động nhanh hơn bom đạn. Nếu các hãng vận tải dự đoán rủi ro leo thang, họ có thể yêu cầu phụ phí chiến tranh. Nếu các công ty bảo hiểm định giá lại rủi ro, chi phí tăng ngay lập tức. Nếu các nhà nhập khẩu lo ngại thiếu hụt, họ có thể tăng mua dự trữ. Tất cả những hành vi này cùng lúc đẩy giá lên cao hơn. Trong khi đó, Mỹ hiện sản xuất hơn 13 triệu thùng dầu mỗi ngày và đã trở thành một trong những nước xuất khẩu năng lượng lớn. Khi giá dầu tăng, ngành khai thác trong nước của Mỹ có thể hưởng lợi từ doanh thu cao hơn, phần nào bù đắp tác động tiêu cực lên người tiêu dùng. Điều này không loại bỏ hoàn toàn rủi ro lạm phát, nhưng tạo ra sự khác biệt về cấu trúc so với các nền kinh tế nhập khẩu dòng. Sự khác biệt đó khiến cú sốc năng lượng có tính bất cân xứng. Một nền kinh tế phụ thuộc lớn vào nhập khẩu dầu sẽ cảm nhận áp lực nhanh hơn và trực tiếp hơn. Trung Quốc tiêu thụ hơn 15 triệu thùng dầu mỗi ngày, trong khi sản xuất nội địa chỉ đáp ứng một phần nhu cầu. Phần còn lại phải nhập khẩu từ Trung Đông, Nga, châu Phi và các khu vực khác. Bất kỳ sự gia tăng kéo dài nào trong chi phí nhập khẩu đều ảnh hưởng đến tăng trưởng. Ngoài giá dầu, còn có yếu tố khí tự nhiên hóa lỏng. Trung Quốc là một trong những nước nhập khẩu khí tự nhiên hóa lỏng lớn nhất thế giới. Nếu căng thẳng tại Vịnh Ba Tư ảnh hưởng đến dòng chảy khí tự nhiên hóa lỏng từ Qatar, thị trường châu Á có thể chứng kiến giá dầu ngay tăng mạnh. Giá năng lượng cao không chỉ là vấn đề của ngành dầu khí, nó lan vào hóa chất, thép, xi măng và vận tải. Một yếu tố khác là dự trữ chiến lược. Trung Quốc có kho dự trữ dầu chiến lược và thương mại, đủ dùng trong nhiều tuần hoặc vài tháng tùy theo mức tiêu thụ. Nhưng việc sử dụng dự trữ chỉ là giải pháp tạm thời. Nếu xung đột kéo dài, áp lực sẽ quay trở lại. Nếu Trung Quốc quyết định tăng mua để củng cố dự trữ trong bối cảnh giá cao, chi phí tài chính sẽ tăng thêm. Vì vậy, khi nhìn vào cuộc tấn công này, cần nhìn xa hơn bản đồ quân sự. Vấn đề không chỉ là các mục tiêu bị phá hủy. Vấn đề là một điểm nghẽn vận chuyển 20 triệu thùng dầu mỗi ngày vừa được đặt vào trạng thái bất ổn. Trong một hệ thống toàn cầu hóa, nơi giá năng lượng ảnh hưởng đến mọi chuỗi cung ứng, cú sốc tại một điểm có thể lan ra toàn bộ cấu trúc. Cuộc tấn công vì thế không chỉ là một hành động quân sự, nó là một sự kiện tái định giá rủi ro năng lượng toàn cầu. Và trong quá trình tái định giá đó, những nền kinh tế phụ thuộc nhiều nhất vào nhập khẩu năng lượng sẽ phải điều chỉnh đầu tiên. Đây mới chỉ là tầng đầu tiên của chuỗi phản ứng chiến lược đang hình thành. Nếu phần 1 là cú sốc năng lượng,
thì phần 2 là nơi chiến tranh chuyển từ bầu trời sang hệ thống tài chính. Iran hiện nằm trong danh sách các quốc gia chịu trừng phạt nặng nề nhất thế giới. Hơn 1.000 thực thể và cá nhân liên quan đến Iran đã từng bị đưa vào danh sách trừng phạt của Mỹ trong các giai đoạn khác nhau. Hệ thống ngân hàng Iran phần lớn bị loại khỏi mạng lưới thanh toán SWIFT từ năm 2012 và tiếp tục bị hạn chế nghiêm ngặt trong những năm sau đó. Tuy nhiên, bất chấp áp lực đó, Iran vẫn duy trì xuất khẩu khoảng 1 đến 1,5 triệu thùng dầu mỗi ngày trong những năm gần đây thông qua mạng lưới trung gian, tàu truyền tải ngoài khơi và thanh toán phức tạp. Khi Mỹ tấn công Iran, câu hỏi không chỉ là các cơ sở quân sự bị phá hủy bao nhiêu phần trăm. Câu hỏi là Washington có mở rộng mặt trận sang thực thi trừng phạt ở mức cao hơn hay không? Nếu Mỹ tăng cường áp dụng trừng phạt thứ cấp, bất kỳ công ty vận tải, ngân hàng hoặc công ty bảo hiểm nào giao dịch với dầu Iran đều có thể đối mặt với nguy cơ bị cắt khỏi hệ thống tài chính bằng đô la Mỹ. Đồng đô la vẫn chiếm khoảng 58 đến 60% dự trữ ngoại hối toàn cầu và đóng vai trò trung tâm trong thanh toán thương mại quốc tế. Khoảng 80% giao dịch thương mại toàn cầu có liên quan đến đồng đô la ở một mức độ nào đó. Điều này có nghĩa là việc bị loại khỏi khả năng tiếp cận đồng đô la không chỉ là mất một đồng tiền, đó là mất quyền tiếp cận hệ thống thanh toán và tín dụng quốc tế. Đây là nơi chiến tranh tài chính trở thành vũ khí. Nếu Mỹ mở rộng truy vết các tàu chở dầu Iran, mỗi con tàu có thể bị gắn cờ theo dõi, bị từ chối cập cảng hoặc bị hủy hợp đồng bảo hiểm. Một tàu chở dầu siêu lớn có thể trị giá hàng trăm triệu đô la. Nếu bảo hiểm bị rút lại, con tàu đó gần như không thể hoạt động hợp pháp trên các tuyến thương mại lớn. Khi rủi ro tăng, chi phí bảo hiểm chiến tranh có thể tăng gấp nhiều lần so với mức cơ bản. Chi phí này cuối cùng được chuyển sang người mua. Trung Quốc là khách hàng lớn nhất của dầu Iran. Tổng lượng dầu nhập khẩu của Trung Quốc hiện dao động quanh mức 11 triệu thùng mỗi ngày. Nếu chỉ 1 triệu thùng mỗi ngày trong số đó liên quan đến nguồn cung Iran và bị đặt vào vùng rủi ro cao hơn, sự gián đoạn có thể buộc thị trường phải tìm nguồn thay thế với giá cao hơn. Chênh lệch chỉ vài đô la mỗi thùng, nhân với hàng triệu thùng mỗi ngày, có thể tạo ra chi phí hàng tỷ đô la mỗi tháng. Ngoài dầu, còn có yếu tố tín dụng và thanh toán. Nếu các ngân hàng Trung Quốc hoặc các định chế tài chính trung gian bị nghi ngờ hỗ trợ thanh toán cho dầu Iran, họ có thể đối mặt với nguy cơ bị hạn chế tiếp cận hệ thống thanh toán bằng đô la. Trong một nền kinh tế nơi tổng giá trị thương mại hàng hóa hàng năm vượt 5.000 tỷ đô la, việc mất một phần quyền tiếp cận thanh toán quốc tế có thể gây tác động dây chuyền. Chiến tranh tài chính không tạo ra hình ảnh khói lửa như chiến tranh truyền thống, nhưng nó có thể làm tăng chi phí vốn, làm chậm giao dịch và làm suy yếu niềm tin thị trường. Khi niềm tin suy giảm, lãi suất tăng. Khi lãi suất tăng, đầu tư giảm. Khi đầu tư giảm, tăng trưởng bị ảnh hưởng. Trong khi đó, Trung Quốc phải cân nhắc vị thế chiến lược của mình tại Trung Đông. Tổng kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc và các quốc gia thuộc Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh đã vượt hàng trăm tỷ đô la mỗi năm. Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống, nhất là những nhà cung cấp năng lượng quan trọng và đối tác đầu tư lớn. Bắc Kinh không thể mạo hiểm đánh đổi quan hệ đó chỉ để duy trì một dòng chảy thương mại hạn chế với Iran. Tuy nhiên, Iran không chỉ là một nguồn cung dầu. Iran nằm ở giao điểm địa lý giữa Trung Á, Caucasus và Vịnh Ba Tư. Về mặt chiến lược, Iran có thể đóng vai trò hành lang kết nối lục địa Á-Âu với các cảng nước ấm. Nếu Iran bị cô lập hoàn toàn hoặc rơi vào bất ổn kéo dài, một mắt xích trong cấu trúc kết nối khu vực sẽ suy yếu. Ngoài ra còn có yếu tố chiến tranh ủy nhiệm. Iran có ảnh hưởng tại Liban, Iraq, Syria và Yemen. Sự kiện năm 2019, khi các cơ sở dầu mỏ lớn của Ả Rập Xê Út bị tấn công, đã khiến sản lượng toàn cầu tạm thời giảm khoảng 5 triệu thùng mỗi ngày, tương đương gần 5% nguồn cung toàn cầu lúc đó. Giá dầu tăng mạnh chỉ trong vài giờ. Nếu các nhóm thân Iran mở rộng hoạt động trong bối cảnh xung đột hiện nay, rủi ro đối với cơ sở hạ tầng năng lượng khu vực có thể tăng theo cấp số nhân. Vì vậy, cuộc tấn công vào Iran có thể kích hoạt đồng thời hai mặt trận quân sự và mặt trận tài chính. Nếu Washington kết hợp áp lực quân sự với siết chặt trừng phạt, môi trường hoạt động của các doanh nghiệp liên quan đến Iran sẽ trở nên phức tạp hơn đáng kể. Điều này đặt Trung Quốc vào một thế cân bằng khó khăn giữa bảo vệ lợi ích năng lượng và tránh rủi ro tài chính. Trong một hệ thống nơi quyền tiếp cận thanh toán bằng đô la, Mỹ có thể được sử dụng như công cụ gây sức ép. Chiến tranh không chỉ được tiến hành bằng vũ khí, nó còn được tiến hành bằng quyền tiếp cận tín dụng, bảo hiểm và hệ thống ngân hàng. Và ở tầng này, cuộc cạnh tranh chiến lược giữa Mỹ và Trung Quốc trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Trong khi thị trường tập trung vào dầu và trừng phạt, một tầng khác ít được nói đến nhưng không kém phần quan trọng là hợp tác quân sự giữa Trung Quốc và Iran. Quan hệ này không mới. Trong thập niên 1980, khi Iran bị cô lập bởi phương Tây trong chiến tranh Iran-Iraq, Trung Quốc là một trong những nhà cung cấp vũ khí lớn nhất cho Tehran, từ xe tăng, pháo binh đến tên lửa chống hạm. Sau năm 2005, thương mại vũ khí trực tiếp giảm mạnh do các nghị quyết của Liên Hợp Quốc và áp lực quốc tế, nhưng kênh hợp tác công nghệ và linh kiện chưa bao giờ hoàn toàn biến mất. Những năm gần đây, các báo cáo quốc tế cho biết Iran đang đàm phán mua tên lửa chống hạm siêu thanh CM302 từ Trung Quốc. Đây là loại tên lửa có tầm bắn khoảng 290 đến 300 km, tốc độ cao gấp nhiều lần tốc độ âm thanh và được thiết kế để bay thấp sát mặt biển nhằm giảm khả năng bị radar phát hiện. Với đầu đạn nặng hàng trăm kg, một tên lửa loại này có thể gây thiệt hại nghiêm trọng cho tàu chiến cỡ lớn. Nếu Iran sở hữu số lượng đáng kể CM302,
cán cân răn đe trên Vịnh Ba Tư sẽ thay đổi, đặc biệt trong bối cảnh hạm đội Mỹ thường xuyên hiện diện tại khu vực này. Bên cạnh tên lửa chống hạm, các nguồn tin phân tích quốc phòng còn đề cập khả năng Iran tiếp cận hệ thống phòng không HQ-9B của Trung Quốc thông qua cơ chế trao đổi dầu lấy vũ khí. HQ-9B là hệ thống phòng không tầm xa với tầm bắn có thể đạt khoảng 200 đến 250 km, được thiết kế để đánh chặn máy bay, tên lửa hành trình và trong một số cấu hình có thể đối phó mục tiêu ở độ cao lớn. Nếu những hệ thống như vậy được triển khai bảo vệ cơ sở hạ tầng chiến lược của Iran, chi phí cho bất kỳ chiến dịch không kích nào nhằm vào nước này sẽ tăng đáng kể. Ngoài các hệ thống hoàn chỉnh, một yếu tố đáng chú ý là vật liệu và linh kiện lưỡng dụng. Các báo cáo từng đề cập việc vận chuyển hàng nghìn tấn natri perchlorate, một thành phần quan trọng trong nhiên liệu tên lửa rắn, từ Trung Quốc sang Iran. Chỉ cần 1.000 tấn vật liệu này cũng có thể phục vụ sản xuất nhiên liệu cho số lượng lớn tên lửa tầm trung. Dù những giao dịch như vậy thường được mô tả là thương mại hóa chất, tính lưỡng dụng của chúng khiến ranh giới giữa dân sự và quân sự trở nên mờ nhạt. Tuy nhiên, Trung Quốc chính thức phủ nhận việc cung cấp vũ khí cho các quốc gia đang tham chiến và luôn nhấn mạnh nguyên tắc không can thiệp. Điều này tạo ra một vùng xám chiến lược. Một bên là các báo cáo và phân tích cho thấy khả năng hợp tác quân sự gia tăng. Bên kia là lập trường ngoại giao thận trọng nhằm tránh đối đầu trực tiếp với phương Tây. Trong bối cảnh Mỹ vừa tấn công Iran, tầng hợp tác quân sự này trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết. Nếu Trung Quốc tăng cường hỗ trợ công nghệ hoặc cung cấp hệ thống phòng thủ cho Iran, Washington có thể coi đó là bước leo thang gián tiếp trong cạnh tranh Mỹ-Trung. Ngược lại, nếu Bắc Kinh giữ khoảng cách, Iran có thể cảm thấy bị hạn chế về năng lực phòng thủ dài hạn. Vì vậy, vấn đề không chỉ nằm ở việc một hợp đồng vũ khí có được ký kết hay không. Vấn đề là thông điệp chiến lược mà những hợp tác đó gửi đi. Trong một khu vực nơi 20% dầu thế giới đi qua mỗi ngày và nơi lực lượng hải quân Mỹ hiện diện thường trực, việc bổ sung tên lửa chống hạm siêu thanh hoặc hệ thống phòng không tầm xa có thể làm tăng đáng kể mức độ rủi ro tính toán sai lầm. Hợp tác quân sự Trung Quốc, Iran, dù công khai hay trong vùng xám, vì thế không chỉ là câu chuyện song phương, nó là một mảnh ghép trong bức tranh lớn hơn của cạnh tranh siêu cường. Và trong bối cảnh hiện nay, mỗi mảnh ghép đó đều có thể làm thay đổi cách các bên định giá rủi ro và chuẩn bị cho những bước đi tiếp theo. Nếu hai tầng đầu là cú sốc năng lượng và chiến tranh tài chính, thì tầng cuối cùng là phép thử về sức chịu đựng và thời gian. Mỹ hiện sản xuất hơn 13 triệu thùng dầu mỗi ngày và xuất khẩu hơn 4 triệu thùng. Điều này tạo ra một lớp đệm tương đối khi giá dầu tăng. Trong những giai đoạn giá cao, doanh thu ngành năng lượng Mỹ tăng phần nào bù đắp áp lực lạm phát trong nước. Tuy nhiên, lợi thế này không phải là miễn nhiễm. Mỗi khi giá xăng trong nước vượt ngưỡng nhạy cảm về chính trị, áp lực nội bộ cũng gia tăng. Ngược lại, Trung Quốc tiêu thụ khoảng 15 đến 16 triệu thùng dầu mỗi ngày và phải nhập khẩu hơn 70% nhu cầu đó. Với mức nhập khẩu khoảng 11 triệu thùng mỗi ngày, chỉ cần giá dầu tăng 15 đô la mỗi thùng, chi phí bổ sung có thể lên tới hơn 160 triệu đô la mỗi ngày. Trong 6 tháng, con số đó có thể vượt 30 tỷ đô la. Đây không chỉ là con số kế toán, nó ảnh hưởng đến biên lợi nhuận công nghiệp, đầu tư và tăng trưởng. Những kịch bản đáng chú ý hơn nằm ở khả năng leo thang kéo dài. Nếu xung đột tại vùng vịnh dẫn đến gián đoạn 3 đến 5 triệu thùng dầu mỗi ngày trong nhiều tuần, thị trường có thể chứng kiến mức giá vượt xa các ngưỡng ổn định trước đó. Năm 2019, khi khoảng 5 triệu thùng mỗi ngày của Ả Rập Xê Út tạm thời bị gián đoạn, giá dầu tăng mạnh chỉ trong một phiên giao dịch. Nếu một sự kiện tương tự xảy ra trong bối cảnh chiến tranh mở rộng, tác động có thể lớn hơn. Một kịch bản xấu hơn là gián đoạn kéo dài tại eo biển Hormuz. Dù khả năng phong tỏa hoàn toàn là thấp do hiện diện quân sự dày đặc của các cường quốc, chỉ cần lưu lượng giảm đáng kể trong vài tuần, lượng dầu tồn kho toàn cầu sẽ bị rút nhanh chóng. Dự trữ thương mại của nhiều quốc gia thường chỉ đủ duy trì hoạt động trong vài chục ngày. Nếu nguồn cung bị cắt giảm mạnh, khi tồn kho giảm, giá có xu hướng tăng theo cấp số nhân. Trong bối cảnh đó, không chỉ Trung Quốc chịu áp lực, Liên minh châu Âu nhập khẩu phần lớn nhu cầu dầu và khí tự nhiên. Nhật Bản và Hàn Quốc gần như phụ thuộc hoàn toàn vào nhập khẩu năng lượng. Nếu giá năng lượng duy trì ở mức cao trong 6 tháng hoặc 1 năm, lạm phát có thể quay trở lại mức mà các ngân hàng trung ương khó kiểm soát. Lãi suất cao kéo dài có thể làm chậm tăng trưởng toàn cầu. Tuy nhiên, chính trong môi trường bất ổn đó, quá trình tái cấu trúc có thể tăng tốc. Trung Quốc đã xây dựng kho dự trữ dầu chiến lược ước tính lên tới hàng trăm triệu thùng, đủ duy trì nhu cầu trong nhiều tuần nếu nhập khẩu bị gián đoạn. Bắc Kinh cũng đã mở rộng nhập khẩu dầu qua đường ống từ Nga và Trung Á, giảm một phần phụ thuộc vào vận tải qua Hormuz. Ngoài ra, quá trình điện khí hóa tại Trung Quốc đang diễn ra nhanh. Tỷ lệ xe điện trong doanh số bán xe mới đã vượt 30%. Nếu xu hướng này tiếp tục, tăng trưởng nhu cầu dầu trong lĩnh vực giao thông có thể chậm lại. Trong dài hạn, điều này làm giảm độ nhạy cảm của nền kinh tế đối với cú sốc dầu mỏ. Nhưng quá trình thích ứng không diễn ra trong một đêm. Nếu xung đột kéo dài 12 tháng với giá năng lượng duy trì ở mức cao, áp lực tài chính có thể buộc nhiều nền kinh tế phải điều chỉnh ngân sách, cắt giảm chi tiêu hoặc tăng vay nợ. Khi nợ công toàn cầu đã ở mức cao sau nhiều năm kích thích kinh tế, không gian tài khóa của nhiều quốc gia không còn rộng như trước. Câu hỏi chiến lược vì thế không còn đơn thuần là ai chịu được cú sốc ban đầu. Câu hỏi là hệ thống nào có khả năng thích ứng nhanh hơn. Mỹ có lợi thế về năng lượng nội địa và đồng đô la.
Trung Quốc có quy mô sản xuất, dự trữ và khả năng điều phối nhà nước. Nếu xung đột ngắn, lợi thế tương đối có thể nghiêng về phía Washington. Nếu xung đột kéo dài và các công cụ tài chính bị sử dụng quá mức, động lực xây dựng hệ thống thanh toán thay thế có thể tăng tốc. Trong lịch sử, những cú sốc năng lượng lớn thường dẫn đến thay đổi cấu trúc. Khủng hoảng dầu mỏ những năm 1970 thúc đẩy hiệu quả năng lượng và tái cấu trúc công nghiệp. Nếu căng thẳng hiện nay duy trì đủ lâu, nó có thể thúc đẩy quá trình đa dạng hóa nguồn cung, thanh toán phi đô la và tăng tốc chuyển đổi năng lượng. Iran trong bức tranh này không chỉ là một mục tiêu quân sự, Iran là điểm giao giữa năng lượng, tài chính và địa chính trị. Khi điểm giao đó bị đặt vào trạng thái bất ổn, chuỗi phản ứng không chỉ lan qua Trung Đông mà còn lan qua các trung tâm quyền lực toàn cầu. Cuộc tấn công đã xảy ra, nhưng kết quả chiến lược của nó phụ thuộc vào thời gian, mức độ leo thang và khả năng kiểm soát hệ quả ngoài dự kiến. Trong một hệ thống nơi 20% dầu thế giới đi qua một dải nước hẹp và phần lớn giao dịch được định giá bằng một đồng tiền duy nhất, mỗi cú va chạm đều có thể trở thành chất xúc tác cho thay đổi cấu trúc. Vấn đề không phải là cuộc chiến này bắt đầu ở đâu, vấn đề là nó có thể kết thúc ở cấp độ nào của trật tự toàn cầu. Cuộc tấn công của Mỹ vào Iran không chỉ là một sự kiện quân sự, nó là một cú chạm vào cấu trúc của hệ thống toàn cầu. Khi một điểm nghẽn như eo biển Hormuz, nơi gần 20% lượng dầu thế giới đi qua mỗi ngày, bị đặt vào trạng thái bất ổn, tác động không dừng ở Trung Đông. Nó lan qua giá năng lượng, lan vào chi phí vận tải, lan vào lạm phát và cuối cùng chạm đến tăng trưởng của những nền kinh tế phụ thuộc lớn nhất vào dòng chảy đó. Ở tầng thứ hai, cuộc khủng hoảng không chỉ diễn ra bằng tên lửa mà bằng hệ thống tài chính. Khi đồng đô la chiếm phần lớn dự trữ ngoại hối và phần lớn thanh toán thương mại toàn cầu, việc siết chặt trừng phạt có thể trở thành một công cụ gây áp lực mạnh không kém gì vũ khí. Trong cấu trúc đó, bất kỳ quốc gia nào giao dịch với Iran đều phải tính toán rủi ro. Trung Quốc, với vai trò là khách hàng năng lượng lớn nhất của Tehran, đứng trước bài toán cân bằng giữa lợi ích kinh tế và rủi ro chiến lược. Tầng thứ ba còn phức tạp hơn. Nếu hợp tác quân sự giữa Trung Quốc và Iran được mở rộng, từ tên lửa chống hạm siêu thanh đến hệ thống phòng không tầm xa, cán cân răn đe tại Vịnh Ba Tư có thể thay đổi. Khi vũ khí hiện đại được bổ sung vào một khu vực vốn đã nhạy cảm, mức độ rủi ro tính toán sai lầm tăng lên, và khi rủi ro tăng, chi phí cho tất cả các bên cũng tăng. Nhưng câu hỏi lớn nhất không phải là Iran sẽ đáp trả ra sao hay giá dầu sẽ tăng bao nhiêu trong tuần tới. Câu hỏi là cú va chạm này sẽ định hình lại cuộc cạnh tranh Mỹ-Trung như thế nào. Mỹ có lợi thế năng lượng tương đối trong ngắn hạn. Trung Quốc có quy mô kinh tế và khả năng điều phối trong dài hạn. Nếu xung đột ngắn, tác động có thể chỉ là một cú sốc. Nếu kéo dài, nó có thể trở thành chất xúc tác cho tái cấu trúc hệ thống năng lượng và tài chính toàn cầu. Iran vì thế không chỉ là một chiến trường. Iran là một nút giao nơi năng lượng, tài chính và cạnh tranh siêu cường gặp nhau. Khi nút giao đó bị tác động, những chuyển động sâu hơn bắt đầu. Cuộc tấn công đã xảy ra, nhưng cuộc cạnh tranh thực sự có thể chỉ mới bắt đầu. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích địa chính trị sâu, không dừng ở bề mặt tin tức mà đi vào cấu trúc quyền lực phía sau, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để không bỏ lỡ những video tiếp theo.